Chào mừng quý thính giả đã đến với podcast Hành trình sống tỉnh thức. Rất vui khi được đồng hành cùng các bạn trong hành trình khám phá và sống một đời sống an lạc, tỉnh thức. Trong tập podcast ngày hôm nay, chúng ta sẽ kết nối hai nguồn năng lượng rất đặc biệt, đó là chú Đại Bi và những bài pháp thoại của thầy Minh Niệm. Chú Đại Bi, một trong những bài thần chú nổi tiếng trong Phật giáo, được tụng niệm với lòng từ bi, giúp chúng ta xoa dịu khổ đau và mang lại sự bình an trong tâm hồn. Còn thầy Minh Niệm, với những bài giảng sâu sắc, luôn khơi gợi trong chúng ta một cách sống thức tỉnh và đầy từ bi, thương yêu và thấu hiểu. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau kết nối giữa chú Đại Bi và những lời pháp của thầy Minh Niệm để tìm thấy sự hòa hợp giữa lý tưởng và thực hành trong cuộc sống. Hãy cùng lắng nghe và trải nghiệm sự bình an từ những lời chia sẻ này. Phần 1. Chú Đại Bi từ bi và sự bình an trong từng lời niệm. Chú Đại Bi, hay còn gọi là lục tự Đại Bi chú, không chỉ là một câu thần chú mà còn là một biểu tượng của lòng từ bi vô biên, thể hiện qua từng lời tụng niệm. Khi chúng ta tụng chú Đại Bi, không chỉ là một cách để cầu nguyện mà còn là để thanh lọc tâm hồn, giải thoát mình khỏi những buồn phiền, lo âu. Mỗi câu trong chú là một thông điệp về tình thương, sự bao dung và lòng nhân ái. Vậy tại sao chú Đại Bi lại có sức mạnh như vậy? Thật đơn giản, bởi mỗi câu trong đó đều chứa đựng sức mạnh của lòng từ bi. Chúng ta tụng để tự làm dịu đi những nỗi đau, để phát triển lòng từ bi đối với chính mình và những người xung quanh. Vì sao lại là từ bi? Trong Phật giáo, từ bi không chỉ là sự thương xót, mà là một sức mạnh tâm linh giúp chuyển hóa khổ đau. Khi chúng ta tha thứ cho mình và người khác, tâm trí trở nên nhẹ nhàng và thanh tịnh. Chú Đại Bi giúp chúng ta làm được điều này. Phần 2. Pháp thoại thầy Minh Niệm, lòng từ bi và chánh niệm trong cuộc sống. Thầy Minh Niệm luôn nhấn mạnh rằng, để sống tỉnh thức và hạnh phúc, điều quan trọng là chúng ta phải có chánh niệm, biết sống trong từng khoảnh khắc. Điều này rất giống với ý nghĩa của chú Đại Bi, sống trong từng lời niệm, từng hơi thở, để cảm nhận sự hiện diện của mình trong vũ trụ này. Thầy Minh Niệm cũng chia sẻ rằng, trong cuộc sống hàng ngày, chúng ta luôn gặp phải những khó khăn, những thử thách. Nhưng thay vì để những thử thách đó làm chúng ta đau khổ, thầy khuyên chúng ta nên nhìn nhận chúng bằng ánh mắt của sự từ bi và thấu hiểu. Chính sự từ bi này giúp chúng ta nhận ra rằng, tất cả mọi khổ đau đều có thể chuyển hóa nếu chúng ta thay đổi cách nhìn nhận về chúng. Chú Đại Bi chính là một công cụ tuyệt vời giúp chúng ta phát triển từ bi. Khi tụng niệm chú Đại Bi, chúng ta không chỉ giúp chính mình thanh thản mà còn tạo ra sự bình an cho mọi người xung quanh. Thầy Minh Niệm nói rằng, khi tâm hồn chúng ta đầy từ bi và lòng yêu thương, chúng ta sẽ thấy tất cả mọi thứ xung quanh đều tươi đẹp, dù có thử thách, khó khăn hay đau khổ. Lòng từ bi giúp chúng ta trở nên khoan dung hơn với bản thân và người khác. Khi chúng ta hiểu và tha thứ cho những sai lầm của mình, chúng ta sẽ dễ dàng tha thứ cho những sai lầm của người khác. Từ đó, sự bình an sẽ đến với chúng ta. Phần 3. Kết hợp chú Đại Bi và pháp thoại thầy Minh Niệm, hướng dẫn tụng niệm. Bây giờ, chúng ta sẽ kết hợp những lời pháp của thầy Minh Niệm và chú Đại Bi để thực hành. Hãy dành một ít thời gian để làm mới tâm hồn mình, thanh lọc những cảm xúc tiêu cực và mở lòng mình ra với sự từ bi. Trước tiên, hãy tìm một không gian yên tĩnh, ngồi thoải mái và bắt đầu chú ý đến hơi thở của mình. Hít vào thật sâu, rồi thở ra thật nhẹ nhàng. Hãy để tâm trí mình trở nên tĩnh lặng và trong sáng. Bây giờ, chúng ta sẽ tụng niệm chú Đại Bi, để mỗi câu tụng giúp chúng ta mở rộng tâm từ bi, giúp tâm hồn được thanh thản và an lạc. Cùng tụng theo tôi nhé. Nam Mô A Di Đà Phật. Nam Mô A Di Đà Phật. Nam Mô A Di Đà Phật. Nam Mô Đại Bi Quán Thế Âm Bồ Tát.
Nam Mô Đại Bi Quán Thế Âm Bồ Tát. Nam Mô Đại Bi Quán Thế Âm Bồ Tát. Trong từng câu niệm, bạn hãy để tâm trí mình thả lỏng, cảm nhận từng lời niệm như một làn sóng nhẹ nhàng, xoa dịu mọi nỗi lo âu. Như Thầy Minh Niệm đã dạy, mỗi khoảnh khắc niệm là một khoảnh khắc chúng ta sống với chánh niệm, một khoảnh khắc để mở rộng tình yêu thương và sự tha thứ. Sau đây là 10 câu chuyện thiền định Phật giáo. Mỗi câu chuyện mang một ý nghĩa sâu sắc giúp minh họa cho bài podcast về chú Đại Bi và Pháp thoại Thầy Minh Niệm. Những câu chuyện này không chỉ giải thích về từ bi, bình an và sự tỉnh thức, mà còn giúp người nghe nhận ra tầm quan trọng của việc tu hành và sống với chánh niệm trong cuộc sống hàng ngày. Câu chuyện từ bi của Đức Phật. Ngày xưa, Đức Phật ngồi thiền dưới gốc cây Bồ Đề, tâm trí hoàn toàn thanh tịnh và an lạc. Một người kẻ thù đến gần và quăng đất đá vào Ngài. Phật chỉ ngồi yên, không hề phản ứng. Sau khi kẻ thù bỏ đi, các đệ tử hỏi Ngài tại sao không bảo vệ bản thân. Đức Phật bình tĩnh trả lời, khi một người đưa tặng quà, nếu bạn không nhận, thì món quà ấy vẫn thuộc về họ. Sự giận dữ của họ là món quà mà họ mang đi, còn lòng từ bi của ta sẽ mang đến hòa bình và sự bình an. Ý nghĩa, đây là câu chuyện minh họa cho sự từ bi và không phản ứng. Giống như lời Phật dạy trong chú Đại Bi, chúng ta chỉ cần giữ bình an trong lòng, không phản ứng lại với sự tiêu cực từ bên ngoài. Câu chuyện người đánh chùa. Một lần, một người đến chùa và dùng những lời lẽ cay nghiệt để mắng mỏ các tăng ni. Một trong các sư thầy liền đi đến và mỉm cười, không phản ứng gì. Người ấy càng tức giận hơn, tiếp tục mắng mỏ, và vẫn không có ai phản ứng lại. Sau khi người đó rời đi, một đệ tử của sư thầy hỏi, tại sao thầy không lên tiếng? Sư thầy trả lời, khi có người muốn mắng, nếu ta không đáp lại thì họ sẽ không còn mắng nữa. Nếu ta không phản ứng, sự nóng giận sẽ không có đất để nở hoa. Ý nghĩa, câu chuyện này minh họa cho việc không phản ứng lại sự tiêu cực từ bên ngoài và cách chúng ta có thể giữ tâm an ổn. Giống như những lời trong chú Đại Bi không để mình bị cuốn vào sự nóng giận hay bất an. Câu chuyện đừng lên án phê phán người khác. Một lần, một người dân đến gặp Phật và nói, tôi biết một người sống rất tội lỗi, tôi muốn báo cho Phật biết. Phật hỏi lại, người có thể chắc chắn rằng người đó chỉ có những tội lỗi và không có đức hạnh nào? Người dân không thể trả lời. Phật dạy, trước khi lên án một người, hãy nhớ rằng chính mình cũng có nhiều điều chưa hoàn hảo. Hãy nhìn vào tâm của mình trước khi nhìn vào lỗi lầm của người khác. Ý nghĩa, câu chuyện này nhắc nhở chúng ta về sự thấu hiểu và từ bi khi đối diện với người khác. Chúng ta cần thấu cảm, không vội vàng phán xét. Giống như trong chú Đại Bi, tâm từ bi không có sự phán xét, chỉ có sự tha thứ và an lành. Câu chuyện cái bóng của chính mình. Một thiền sinh đi tìm sự an lạc và đến nhờ thầy chỉ dạy. Thầy chỉ tay vào mặt trời và nói, con hãy nhìn theo hướng ánh sáng chiếu vào. Thiền sinh làm theo, nhưng càng nhìn lại càng thấy bóng của mình in trên mặt đất. Thiền sinh bối rối hỏi thầy, tại sao con không thể nhìn thấy ánh sáng mà chỉ thấy bóng tối của mình? Thầy mỉm cười và nói, khi con không ngừng nhìn vào cái bóng của mình, con sẽ không thể thấy ánh sáng. Hãy buông bỏ những lo âu và con sẽ tìm thấy sự an lạc. Ý nghĩa, câu chuyện này chỉ ra rằng khi chúng ta quá bám víu vào những lo âu và tâm trạng tiêu cực, chúng ta sẽ không thể thấy được ánh sáng của sự bình an. Như trong chú Đại Bi, khi chúng ta để tâm hồn an tĩnh và thanh lọc, chúng ta sẽ cảm nhận được sự từ bi và sự bình an trong từng khoảnh khắc. Câu chuyện người săn bắt và tình thương. Một lần, một người săn bắn trong rừng thấy một con hươu bị thương. Anh ta chuẩn bị bắn chết nó, nhưng khi nhìn vào đôi mắt của con vật, anh cảm thấy có gì đó trong lòng mình thay đổi. Cuối cùng, anh hạ cung xuống và nhìn con hươu với sự thương xót. Con hươu không chạy đi mà chỉ đứng nhìn anh.
anh quyết định tha cho con hươu và trở về. Ý nghĩa, đây là câu chuyện về lòng từ bi và sự thấu hiểu, giống như chú Đại Bi giúp chúng ta mở rộng trái tim để có thể cảm nhận và tha thứ cho những sinh linh khác. Câu chuyện cây cối và cơn mưa. Một cây cổ thụ đang đứng im lặng giữa cơn mưa. Khi mưa tạnh, nó thấy một cây nhỏ cạnh bên đang đổ rạp vì gió. Cây cổ thụ quay sang nói, nếu bạn không bám rễ sâu vào đất, bạn sẽ dễ dàng bị gió thổi đổ. Cây nhỏ ngước lên và hỏi, nhưng làm sao tôi có thể học cách đứng vững khi tôi còn quá nhỏ? Cây cổ thụ mỉm cười, hãy kiên nhẫn, hãy sống với hiện tại, giống như những giọt mưa rơi, rồi bạn sẽ vững chãi. Ý nghĩa, câu chuyện này nhắc nhở chúng ta về sự kiên nhẫn và chánh niệm trong cuộc sống. Dù có khó khăn, nếu chúng ta giữ vững niềm tin và sự bình an, mọi thử thách đều sẽ qua đi, giống như từng lời tụng chú Đại Bi giúp chúng ta kiên cường. Câu chuyện Phật tại lòng người. Một lần, các đệ tử của Đức Phật hỏi Ngài, thưa Thầy, làm sao để tìm được Phật? Đức Phật trả lời, Phật không phải là một hình tướng xa xôi, mà Phật hiện diện ngay trong lòng mỗi người. Hãy nhìn vào tâm của mình, đó là nơi Phật ngự trị. Ý nghĩa, câu chuyện này minh họa cho việc sống tỉnh thức và từ bi, như những lời trong chú Đại Bi. Phật, từ bi và sự an lạc đều ở ngay trong mỗi chúng ta. Chúng ta chỉ cần nhận ra và nuôi dưỡng chúng. Câu chuyện con cái và người cha. Một người cha luôn dạy con mình về sự quan trọng của lòng từ bi và lòng khoan dung. Khi con trai hỏi cha, tại sao chúng ta phải tha thứ cho những người làm hại mình? Người cha trả lời, tha thứ là để chính ta được tự do. Khi ta tha thứ, ta không còn bị sự giận dữ chi phối. Đó là cách để chúng ta có được bình an. Ý nghĩa, câu chuyện này cho thấy sức mạnh của lòng từ bi và sự tha thứ trong việc giải thoát chúng ta khỏi sự giận dữ và hận thù, giống như thông điệp trong chú Đại Bi. Câu chuyện Bức tường cổ. Một thiền sinh đến gặp thầy và nói, con cảm thấy bế tắc, không biết phải làm gì để tiến bộ trong tu hành. Thầy chỉ vào bức tường và nói, hãy nhìn kỹ vào bức tường này. Thiền sinh quan sát và nhận thấy mỗi vết nứt trên tường đều mang một dấu ấn riêng biệt. Thầy nói, đây chính là cuộc sống. Mỗi vết nứt là một thử thách, nhưng chính những vết nứt đó khiến bức tường này trở nên vững chãi. Cũng như vậy, những khó khăn trong cuộc sống sẽ làm con trưởng thành hơn nếu bạn nhìn nhận với trái tim từ bi. Ý nghĩa, câu chuyện này nhấn mạnh rằng, dù cuộc sống có thử thách, nhưng với tâm từ bi và tỉnh thức, chúng ta sẽ vững chãi và mạnh mẽ vượt qua mọi chướng ngại. Câu chuyện Con dê và cái giếng. Một con dê đi lạc và rơi xuống một cái giếng sâu. Nó kêu la và không thể tự mình thoát ra. Một người nông dân nghe thấy tiếng kêu, liền đến và quyết định lấp cái giếng lại bằng đất. Tuy nhiên, trong suốt quá trình, mỗi khi đất rơi xuống giếng, con dê lại tự động dẫm lên đất và nhảy lên. Cuối cùng, con dê thoát ra và chạy vào tự do. Ý nghĩa, câu chuyện này nhắc nhở chúng ta rằng, dù cuộc sống có gặp phải những khó khăn hay thử thách, nếu chúng ta biết buông bỏ và không bị giam cầm trong những lo lắng, chúng ta sẽ luôn tìm thấy con đường dẫn đến tự do và an lạc. Phần 4. Kết luận. Qua buổi chia sẻ hôm nay, chúng ta đã cùng nhau kết nối giữa chú Đại Bi và những lời pháp của Thầy Minh Niệm để tìm ra sự bình an và hạnh phúc trong cuộc sống. Như Thầy Minh Niệm luôn nhấn mạnh, cuộc sống không phải là một cuộc đua, mà là một hành trình tìm về chính mình. Và chú Đại Bi chính là một phương tiện tuyệt vời để chúng ta quay về với sự an lạc từ bên trong. Hãy nhớ rằng, mọi thứ bắt đầu từ lòng từ bi, với chính mình và với người khác. Chỉ khi ta có từ bi, ta mới thực sự có thể giải thoát khỏi những nỗi đau và khổ ải trong cuộc sống. Hy vọng rằng, qua những lời chia sẻ và thực hành hôm nay, quý vị sẽ cảm nhận được sự bình an và từ bi trong lòng, và mang nó vào cuộc sống hàng ngày.
Cảm ơn các bạn đã lắng nghe podcast này. Chúc các bạn luôn sống tỉnh thức và trái tim luôn tràn đầy yêu thương.